Sớm thức dậy ở Tân Kiên Giang. Xin chào các cô chú anh chị, xin chào các bạn trẻ đang có mặt ở đây. Đen Vô rất vui vì lần đầu tiên mình được vinh dự được Hồng Đa mời đến đây để hát cho mọi người nghe. Trời thì mưa lâm thâm nhưng mà đang hy vọng là âm nhạc của mình sẽ làm cho mọi người nóng lòng xíu được không ạ? Sáng nay hôm nay biết là mọi người đã được tham dự những cái chương trình rất là bổ ích về bảo vệ môi trường. Em tin là cái sức trẻ của các bạn mang lại sẽ giúp cho chúng ta có một cuộc sống ngày càng tốt đẹp lên. Mọi người nhớ lan truyền những điều tốt đẹp này nhé. Ok, và bài tiếp theo một hát nhẹ nhàng với tiếng guitar lạnh lót. Và anh đất cần gì nhiều? Và anh đất cần gì nhiều? Ngoài ai hả? Yeah, nhạc lên anh ơi. Mọi người tuyệt vời quá. Hát cùng đây nha. Mẹ anh dặn anh đủ thứ nhưng quên dặn. Trời ơi, không nghĩ là mọi người thuộc nhạc của mình nhiều như vậy. Lần đầu tiên về mà mọi người cho nên cái cảm giác cứ như là đã ở đây từ lâu lắm rồi á. Đó là mọi người rất là nhiều hứng thú trong tình thường tuyệt vời này. Cái tiếp theo, tôi xin dặn là gửi tặng cho những anh chị, những bạn trẻ vừa mới đi làm về. Có ai vừa đi làm về không ạ? Những ai đi làm về ngồi vô tay hả? Mình đi làm có mệt không ạ? Có mệt lắm không ạ? Đồng nghiệp cũng mọi người có nói ra nói vào không?
sếp của mọi người có dễ tính không? Vậy thì chúng ta hát cùng nhau bài này để cho sếp trở nên dễ tính hơn được không? Ok. Có ai chụp bài này không? Bạn gái nào chụp bài này không hả? Ok. Anh mời em bạn gái ốc khẳng Trang xin chụp micro. Em bỏ ở đâu? Tâm đi ngủ, còn đi sớm về hơn nhưng mà đồng lương vẫn không đi đủ. Đồng nghiệp của em thế nào trong thang máy có chào với nhau? Có nói qua nói lại về những cuộc họp có nào với nhau? Sếp của em thế nào giờ tính hay thường gắt gọn? Anh ta có thương nhân viên hay từng vốn lời sắc gọn? Em còn thiếu ngủ trong những lần chạy deadline. Em còn đang quên ngủ bên cạnh việc trở lại tóc lai. Những đôi giày cao gót chắc còn làm đau em. Và tiền tay cho đủ anh đèn sao em? Mắt em còn máu không tại những tối anh về đêm tập, em thấy lòng mình lạnh như thương. Và đêm đêm này chúng ta cũng có thể làm trở lại. Mình cũng như áo hải, nhưng sao bỏ thì sớm. Nếu mà mệt quá, giữa thành phố sống chồng bên nhau. Cùng lắm thì mình về quê, mình đưa cá vào trong bên nhau. Tìm cho mình một khóc giang bật vào nhà ta nghe chiêu. Anh giờ này cũng còn yêu và cũng có thấy nhiều đơn chỉ. Hấp kẹt và lối cuộc đời anh như là vào máy đắt ở trên vị. Anh đi gặp những người nổi tiếng trước giờ chỉ thấy trên TV. Gặp hết nghe hoa hậu, gặp hết sáng cùng em em. Vì đôi mắt của anh nào rất tuyệt. Cảm ơn hát cùng nhau khiến cho thanh xuân này như bớt diệt. Anh thấy mình không cô đơn, không bắt mình nào buộc chân anh. Dù khi anh lên sân khấu và dưới khán giả, anh cũng có những hợp đồng, những điều khoản mà anh phải dần quen. Anh cũng cần tiền, những dự án mà đói vào tờ đen. Và những con số làm tôi mất đi lòng cho em. Nhưng em yên tâm anh bán chất xám khi chúng từng bán mình. Nhưng cũng có lúc mọi thứ không như là những gì ta muốn. Thế giới này vận hành theo cái cách như người ta xuống. Nhưng mà mộng mơ anh nhiều như đưa cơm của thằng sắt. Ai muốn lấy cứ lấy à, không thể nào mà sắt bán sắt. Em nhớ hôm nào khi bờ môi anh trao tiếng nắng nghẹn ngào, anh như u quên trong trái tim em là tình yêu anh khát khao đã trao. Em có đôi lần ta tìm nhau trong bao ký ức muôn trùng, trong muôn giấc mơ bóng dáng em như mai xa mưa vẫn rơi. Người về hoàng cô đơn, anh mất miệng gọi. Tìm bao đêm dài, nỗi nhớ theo anh buồn tê. Ai vẫn biết mong chờ, chỉ là trong gian mơ. Không có bao giờ, ta đến với nhau, chẳng thể bên nhau thêm một lần. Lại mình anh giờ đứng mất tốn lạnh lùng. Tìm em trong giấc mơ nhưng chỉ là hư vô, phải làm sao để quên em? Đêm dài anh không nghe từng tiếng mưa rơi buồn tay, hỏi tại sao tình yêu cứ phải chia lìa. Cho bao đêm anh luôn vẫn mơ mơ về em, biết không em anh cần em. Một tràng pháo tay thật lớn. Vẫn rơi hoài mưa về mặt cô đơn, anh mất bên ngoài chỉ bao đêm dài, nỗi nhớ theo anh buồn tê. Ai vẫn biết mong chờ, chỉ là trong cơn mơ. Không có bao giờ ta đến với nhau, chẳng thể bên nhau thêm một đời. Lại vì anh giờ đứng mất quên anh lùng, tìm em trong giấc mơ nhưng chỉ là hư vô. Phải làm sao để quên em? Đêm dài anh không nghe từng tiếng mưa rơi buồn tay, hỏi tại sao tình yêu cứ phải chia.
cùng dọn đưa giấc rơi suốt đêm dài. Khi tình thương chỉ muốn dính ngơi, ngoài kia mưa vẫn còn rơi mãi. Lại nhìn anh rồi nước mắt vẫn lạnh lùng, tìm em trong giấc mơ nhưng chỉ là hư vô. Phải làm sao để quên em? Đêm dài anh không nghe tiếng tiếng mưa rơi buồn tay. Hỏi tại sao tình yêu kia vẫn mãi xa. Trong bao đêm anh luôn thầm nhớ mơ về. Biết không em anh cần đến. Mơ về biết không em.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.